Đấy, dây cái tơ này, cái tơ, cái bầu, bo đầu xô, bo lửa, bo trắng, đủ các loại, các bác thoải mái chọn nhé, rất nhiều, thoải mái chọn. Tổng nhà em giờ cá to nhỏ mẹ con này, cái tơ, cái bầu, bo lửa, bo đầu xô, đực hậu bị, rồi bầu nứa 1, nứa 2, nứa 3. Tổng bây giờ khoảng tầm trên 400 con. Gần 500, khoảng 470 mấy, không nhớ rõ. Bầu cảnh cảnh. Có con bầu sữa còn đang sắp đẻ rồi cơ. Bầy đầu xô này là bầy đầu xô này là có bầu tầm 80%. 80% là có bầu. Đấy, đầu xô vàng, xô tím, xô ôm vai, đủ cả. Đấy, nhặt nhạnh từng cọng cỏ một để mà ăn. Đấy, đầu xô đây, đẹp chưa, mỹ miều, bầu phưỡn à, bầu phưỡn à, con này bầu sữa xuống là sắp đẻ.